Rất thú vị. Nếu các bạn muốn có một video để review cái chiếc cối xay cần nốt này, hãy comment ở phía dưới video và mình sẽ cố gắng mượn một con về để review cho anh em. Tên tên. Và giữ đúng lời hứa trong vlog tại FBE thì hôm nay mình đã mượn được chiếc cối xay Noob Grinder từ nhà Giang Bi-Fi Roastery về đây cho các bạn để chúng ta cùng có bài review về chiếc cối xay này. Trong những ngày rực rã của năm 2021, khi mà phong trào pha cà phê tại nhà đạt đỉnh điểm, người người sắm máy pha và nhà nhà pha cà phê tại nhà, thì có một Kickstarter đã được ra đời và thu hút được rất nhiều sự chú ý. Đó chính là chiếc cối xay Noob Grinder này đây. Dự án Kickstarter này đã thành công khi mà nhà sản xuất chỉ kêu gọi vốn là 25.000 đô và đã sớm đạt đủ thành tích ngay trong tháng 10 cùng năm. Cho đến thời điểm hiện tại thì doanh thu bán ra của chiếc Noob Grinder này đã đạt hơn 1000% so với cả cái số vốn mà nhà sản xuất kêu gọi. Thành công bước đầu thì đã được khẳng định, nhưng mà cũng có khá nhiều lùm xùm đằng sau chiếc cối xay này. Điển hình là việc giao hàng quá chậm, có nghĩa là tháng 10 năm 2021 nhà sản xuất đã kêu gọi đủ vốn và mãi cho đến tháng 10 vừa qua họ mới bắt đầu ship đi những chiếc cối đầu tiên, nghĩa là 1 năm sau khi kêu gọi vốn thành công. Có nhiều người họ thậm chí đã tưởng là mình đã bị lừa trong cái dự án Kickstarter này. Nhưng ok, mọi chuyện dù có như thế nào thì ngày hôm nay mình cũng đã cầm trên tay chiếc cối xay Noob Grinder để có bài review cho các bạn. Và nhân đây mình cũng xin cảm ơn anh Linh, co-founder của nhà Giang quán cà phê Bi-Fi Roastery đã cho mình mượn chiếc cối xay này về. Giờ thì cùng ấn like, subscribe và bật chuông thông báo lên, và bây giờ ngay lập tức chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về chiếc cối xay đặc biệt này. Ok, đầu tiên chúng ta sẽ đến với những yếu tố cơ bản đi. Giống như những chiếc cối xay nói chung thì chiếc cối xay Noob của chúng ta cũng được hoàn thiện hầu hết bằng kim loại, khá to và nặng khoảng hơn 800g. Nó nặng hơn cây Max hay là cây Plus khoảng tầm 100g và nhẹ hơn một chút so với Kinu Classic. Đường kính thân cối của chiếc Noob cũng khá là to, nó ngang ngửa với Comandante. Tựu chung lại thì cảm giác cầm nắm của chiếc Knob này nó đem đến một cái cảm giác hơi chơi với. Về trọng lượng thì nó hơi nặng một chút, còn về đường kính thân thì nó lại hơi to. Với cả cái bàn tay của người châu Á này thì nó không được thân thiện cho lắm. Đặc biệt là với phụ nữ thì mình không nghĩ là cái trọng lượng với cái kích thước này phù hợp với cả bàn tay của phái yếu. Chất lượng build của chiếc Knob này đem đến một cảm giác cầm nắm rất là chắc chắn và mạnh mẽ, đủ để chúng ta cảm nhận được sự cao cấp của một sản phẩm ở phân khúc high-end như là Comandante hay là Kinu. Về ngôn ngữ thiết kế thì chiếc Knob này của chúng ta trông nó khá là dị. Điều này theo mình nghĩ là do sự ảnh hưởng của hai yếu tố. Đầu tiên là đội founder của cái dự án Knob này đều là mấy ông kỹ sư cả, nên là cái ngôn ngữ thiết kế của nó rất là cơ khí. Về cơ bản là chỗ nào cần thẳng là thẳng, chỗ nào cần cong là cong, nó không có cái sự cách điệu nào đáng kể ở đây cả. Yếu tố ảnh hưởng thứ hai là do cơ chế hoạt động khác biệt. Nếu bạn đã xem qua dự án Kickstarter của Noob thì chắc hẳn bạn cũng đã biết là sự đặc biệt của chiếc cối này là ở với thiết kế không trục. Nghĩa là với 99% những cái chiếc cối xay tay trên thị trường thì thường nó sẽ hoạt động theo kiểu là nó sẽ có một cái trục ở giữa được gắn liền với cả cái lưỡi xay hình nón ở bên trong, và nó sẽ được hoạt động bằng cách là xoay cái lưỡi xay hình nón để nó cạ với cả cái lưỡi xay to ở bên ngoài. Thì đối với chiếc cối xay Knob này chúng ta sẽ hoạt động hoàn toàn ngược lại. Có nghĩa là chúng ta sẽ xay cái lưỡi xay ở bên ngoài. Thiết kế này được nhà sản xuất cho là sẽ hạn chế tối đa cái vấn đề thường gặp phải ở những cối xay thông thường, đấy chính là lệch trục. Vì sao ạ? Vì làm gì có trục nữa đâu mà lệch. Cụ thể thì ở đây cái cụm lưỡi ngoài trông nó sẽ như thế này, được gia cố thêm một cái vòng bạc đạn để đảm bảo cho cái sự chuyển động mượt mà. Bạn có thấy đây là một thiết kế thông minh không? Mình thì mình thấy hơi nhiều vấn đề rồi đấy. Đầu tiên là rủi ro tiềm năng mà chúng ta có thể gặp phải là bạc đạn nó không bất tử, nó sẽ có xu hướng bị bài mòn theo thời gian. Đối với những cái vòng bạc đạn nhỏ size cơ bản như ở những cối xay thông thường thì nếu mà bạn có bị hỏng, bị mất, bạn có khả năng tìm và thay thế mua lại được. Nhưng đối với cả cái bạc đạn như thế này, nếu chẳng may nó có hỏng thì thôi chịu chết, bạn chỉ có cách duy nhất là gửi nó về hãng thôi. Chưa xong, nếu mà cối bình thường có khả năng bị lệch trục thì cái cối Knob này nó hoàn toàn có khả năng bị lệch cả cái cụm lưỡi ngoài này chứ. Tại sao không? Thực tế thì đến cái thời điểm mình đang cầm trên tay chiếc cối này thì chính xác là nó không bị lệch, nhưng mà cả cái cụm lưỡi ngoài này so với cái phần thân cối nó luôn luôn có một cái độ dao động nhỏ như này. Thậm chí là với những cối xay thông thường với cả cái trục được cố định bởi hai vòng bi trên dưới thì cái sự dao động gần như là không có. Và vấn đề lệch trục thì thường thấy ở những cái cối xay rẻ tiền nhiều hơn là ở những cái dòng cối xay trên 3 triệu, hay là với cả những cái dòng cối xay cao cấp như là Comandante hay là Kinu thì cái trục của nó được gia cố theo mình cảm giác gần như là hoàn hảo rồi. Thì mình tự đặt ra một câu hỏi là đây liệu có phải một ý tưởng đem đến sự cải tiến hay nó chỉ đơn giản là một cái sự phá cách thôi? Ok, câu hỏi này sẽ được giải đáp ở phần tiếp theo, còn bây giờ chúng ta sẽ đi nốt những cái yếu tố về thiết kế và chất lượng build còn lại của chiếc cối này. Với việc không có trục thì cái thiết kế của Knob nó cũng tạo ra một đống những yếu tố lạ lùng, điển hình là cái nắp này.
Đây là một cái nắp rời và nó sẽ đóng vào như thế này khi chúng ta xay cà phê. Và nó đồng thời cũng là một cái dosing, nó sẽ mỗi lần cho cà phê ở đây theo hạt thì chúng ta sẽ đong được 15 gram. Vòng tinh chỉnh cũng được thiết kế ở ngoài nhưng mà nó không có cấp, có nghĩa là nó sẽ không kêu tịch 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 như là những cái cối xay khác, mà nó sẽ chạy theo gen xoắn và được chốt lại bởi cái vít ở đây. Bạn có thể tinh chỉnh cỡ xay ở cái mức dao động nhỏ, rất nhỏ, và có thể xử lý được mọi biến số trong cái quá trình pha chế liên quan đến cỡ xay, đặc biệt là với cả cái phương thức pha chế espresso. Tay quay cũng là một thiết kế rất thông minh của Knob. Khi mà chúng ta không sử dụng thì chúng ta sẽ lắp lại nó như thế này. Đó, rất là gọn. Còn khi mà chúng ta sử dụng thì chúng ta sẽ ấn nó vào như thế này, cực kỳ chắc chắn và hoàn toàn không thể bị rụng ra ngoài trong quá trình chúng ta xay. Thì đây là một thiết kế theo mình là khá là thông minh, nhưng nó cũng tồn tại những cái vấn đề của nó. Đấy là cái phần đúm quay này. Sau một thời gian sử dụng thì nó đã bắt đầu có cái tiếng kêu tút rít như này, khá là khó chịu. Thực tế thì đây là một cái vấn đề không quá lớn và bạn có thể tra dầu vào và nó sẽ hết ngay lập tức. Bên cạnh đó thì chiếc cối xay Knob của chúng ta cũng được trang bị một bộ lưỡi xay rất chất lượng. Đấy là lưỡi xay Itamil 47mm, đem đến một cảm giác xay nhẹ nhàng và mượt mà với những lát cắt rất là dứt khoát. Ngoài ra cũng phải có một lưu ý nhỏ là với cơ chế đảo lộn của chiếc cối xay Knob này thì bạn cũng sẽ phải xay cà phê với chiều ngược kim đồng hồ. Thì đây là mình nhắc trước, nếu mà bạn hướng đến việc sở hữu một chiếc knob này, bạn sẽ mất một thời gian ngắn để làm quen với cả cái việc phải xay ngược như thế này. Cuối cùng là một sự nhức nhối rất lớn của chiếc cối xay này, đấy chính là khay đựng cà. Khay đựng cà của chiếc cối xay Knob này nó cũng vô gen luôn, có nghĩa là nó không có gen xoáy. Nó chỉ được hít và được giữ bởi một cái vòng cao su như thế này. Và khi mà đóng ra vào thì chúng ta chỉ cần ấn vào là xong. Mình nghĩ là lúc đầu nó ổn, nhưng mà khi mà mình cầm về trên tay và bắt đầu sử dụng thì một vài lần mình đã gặp cái hiện tượng là khi mà xay, cái phần đáy này nó sẽ từ từ nó rụng xuống, rơi vào lòng bạn hoặc rơi xuống đất, để lại một cái mùi thơm của cà phê rất ấn tượng và một cái nỗi đau cắn xé. Song song với cả cái điểm yếu về sự chắc chắn thì điểm mạnh của cái cơ chế này đấy chính là cái cơ chế hít của nó, như kiểu hít chân không ấy. Khi mà bạn kéo ra như thế này, nó sẽ tạo ra một cái lực kéo nhất định để hút những cái phần cà phê bị tĩnh điện thường dính vào cái đáy cối xay này đi ra khỏi, thì qua đấy nó giúp chiếc cối này nó gặp phải cái tình trạng gọi là retention, nghĩa là bị đọng cà ấy, rất là ít. Về cơ bản thì nó có hai mặt, mặt lợi thì có thể là ok, nhưng mặt hại thì gần như là không thể chấp nhận được rồi. Nhưng mà chúng ta sẽ đều phải chấp nhận những cái lỗi thiết kế kiểu như thế này đối với cả một cái sản phẩm mới thôi. Ok, và chúng ta sẽ điểm lại một vài điểm đáng chú ý nhất trong cấu tạo và thiết kế của chiếc cối xay Knob này. 1. Vô trục. 2. Đáy cà vô gen, điểm mạnh sạch sẽ, điểm yếu dễ rơi. 3. Chỉnh cỡ xay vô cấp, điểm mạnh chi tiết và điểm yếu là dễ gây ra những cái sự bối rối nhất định cho những người dùng mới. 4 là xay ngược chiều kim đồng hồ. 5. Build rất tốt. 6. Lưỡi Itamil 47mm chất lượng cao cùng với cảm giác xay mượt mà và tốc độ rất là cao. Phần tiếp theo chúng ta sẽ điểm đến đấy chính là yếu tố hiệu năng của chiếc cối xay này. Đầu tiên là ở yếu tố thời gian xay thì chiếc cối xay Knob này đem đến một thông số khá là bình thường. Nó tốn khoảng tầm 30 giây cho 15g hạt xay pure và 1 phút 15 giây cho 20g hạt xay S. Tất nhiên là trong cái quá trình thử nghiệm mình duy trì một cái tốc độ quay khá là đều và chậm, khoảng tầm 3 vòng trong vòng 2 giây. 3 vòng 2 giây, không, 2 vòng 3 giây. Và trong cái quá trình thử nghiệm thì mình cũng chỉ duy trì một cái tốc độ xay tương đối chậm và đồng đều. Nhưng điểm đáng chú ý của cái phần xay cà phê nó không đến từ thời gian mà nó đến từ cái cảm giác xay. Cái lưỡi Itamil 47mm này nó đem đến một cái cảm giác xay khá là mượt, ngọt ngào và không bị khựng. Yếu tố tiếp theo là độ đồng đều. Mình khá ấn tượng với độ đồng đều của chiếc cối Knob này khi mà hạt xay ra có độ tương đồng với kích thước khá cao khi mà nhìn bằng mắt thường. Còn khi sàng với cả cái bộ lọc group thì cái cối xay này nó vẫn đem đến một cái thông số khá là bình thường. Khi mà mình xay 20g hạt ở cỡ khoảng tầm 600 đến 700 micron dành cho pour over, nó vẫn sản sinh ra khoảng 1,3g bụi mịn và 4g hạt nhỏ hơn hoặc to hơn so với kích thước yêu cầu. Không có độ chênh lệch nhiều so với hai chiếc cối mình cùng test, đó chính là một Z cây mắc và Fellow Ode. Tuy nhiên những cái con số nó chỉ mang tính chất tham khảo, còn rất nhiều những cái yếu tố khác có thể đóng góp vào một chiếc cối để tạo ra những cái hương vị đặc trưng của nó mà mình cũng không thể khám phá ra được. Chính vì thế mình cũng không cố khám phá để làm gì cả. Thay vào đó mình có một vài những cái bài test nhỏ để tìm ra những cái đặc điểm về mặt hương vị của chiếc cối xay Knob này. Qua đó thì với pour over, Knob hoạt động khá tốt với những lát cắt vuông vức, hương vị đem lại có sự rõ ràng cao và cung cấp độ ngọt cùng với cả một cái body rất là tốt. Với nhiều công thức và cỡ xay khác nhau thì flow rate đều khá là ổn với chiếc máy xay Knob này. Nói chung là với pour over thì Knob nó không có gì quá là đặc biệt cả, nó không có gì quá nổi trội nhưng mà nó tròn trịa và sạch sẽ. Còn với espresso thì chiếc cối này đem đến một cái khả năng chiết xuất khá là thú vị. Tương tự như với pour over thì shot espresso đến từ Knob nó cũng đem đến hương vị tươi sáng, vị ngọt cân bằng, song song với đó là một cái body khá là tốt. Ở một cái thử nghiệm nhỏ khi mà mình so sánh Knob với cả một espresso cây mắc
chiết xuất với cả La Pavoni thì cả hai shot espresso đều ở trong một cái trạng thái khá là tốt, nghĩa là nó không gặp những lỗi cơ bản như là channeling. Thì cái shot với cả cái nốt nó đem đến cái cảm giác chiết xuất rất là mượt mà. Khi mà cỡ xay mịn hơn thì cái piston nó nặng hơn nhưng mà cái độ mượt nó gần như không thay đổi, có nghĩa là nó cảm giác rất là thích tay. Song song với đấy là hương vị của cái nốt nó cũng có phần rõ ràng hơn và một cái body tốt hơn. Cảm giác tương tự cũng xảy ra khi mà mình sử dụng với cả Pico Presso. Tất cả những cái trải nghiệm trên khiến mình đặt ra một giả định là ở cái cỡ xay mịn dành cho espresso, Knoop nó đạt được một cái độ đồng đều khá là cao. Mặc dù có những cái sự hoài nghi ban đầu với cái cơ chế xay lưỡi ngoài, nhưng mà cái quá trình trải nghiệm nó chứng minh một điều là Knoop là một cái cối xay cao cấp với cả cái chất lượng xay rất là tốt, vừa phải với pour over và espresso nó làm rất ổn. Ok, và bây giờ là 1 phút dành cho những cái tổng kết từ trải nghiệm của mình với chiếc cối xay Knoop này. Với Knoop, mình thực sự có thiện cảm bởi một thiết kế thông minh và sáng tạo, qua đó đem đến những cái trải nghiệm rất là thú vị và tiện lợi. Chẳng hạn như là cái phần tay cầm này, cái phần chỉnh cỡ xay vô cấp này, hay là cái hộc đựng cà được thiết kế khá là thông minh và sạch sẽ. Nó đem đến cho mình một cái ấn tượng rất là tốt, bỏ qua cái phần nếu mà nó không bị rơi rụng ra. Ngoài ra, một chất lượng build full kim loại cao cấp và chắc chắn, một lưỡi xay tốt cùng những yếu tố hiệu năng rất là ổn áp, nó giữ cho những cái giá trị cốt lõi của chiếc cối Knoop này được đảm bảo. Còn chê thì tất nhiên rồi, cũng như những cái sản phẩm mới khác thì Knoop còn rất nhiều thứ để phải khắc phục, như là cái việc rơi rụng của cái hốc đựng cà này, cái tay cầm kêu rít rít này, hay là cái độ dao động của cái phần lưỡi xay ngoài này. Và với giá thành tương đối dễ chịu trong cái đợt Early Bird thì cái giá chúng ta phải trả là một sản phẩm chưa có hoàn chỉnh. Trong cái đợt Early Bird trên Kickstarter nó sẽ có giá là 189 đô la trên cái giá niêm yết là 285 đô, nghĩa là khoảng tầm 6,5 triệu đồng, chưa tính những cái chi phí phụ phí khi mà chúng ta phải ship nó về Việt Nam. Thì mình nghĩ mức giá 189 đô là rất hợp lý cho một chiếc cối với chất lượng như thế này. Còn bạn nghĩ sao về chiếc cối xay Knoop? Bạn mong chờ phiên bản tiếp theo chiếc cối này nó sẽ có những cái nâng cấp như thế nào? Hãy để lại ý kiến của mình dưới phần comment nhé. Còn bây giờ thì hãy để lại một like, một subscribe và bật chuông thông báo lên để nhận thông báo về những video thú vị sắp tới của Espresso Maker. Xin chào và hẹn gặp lại trong video lần sau.